Vâng, hello xin chào anh em đã đến với channel của mình Anh Tuấn. Hôm nay mình sẽ review 3 cái trang bên game đội rồng này nha anh em. Thứ nhất là cái trang 73. Cái trang này được HP 6, KB 6, tấn công gốc 6. Nó không có chí mạng nha anh em, tại vì chí mạng là cái trang của con ba mắt. Và kỹ năng của con này là khi tiêu hao 27 khi KB sử dụng 100 thời gian di chuyển 2 phút, phục hồi 50% HP và KB khi đánh quái 20% duy trì 30 phút. Là cái trang này dành cho Goku đi BK ngon lắm nha anh em, tại vì lúc đó mình cộng sau cái thì nó sẽ mất máu của mình sẽ hồi lại để ba. Uầy, này ngon anh em mà, với cả trang này đi treo ngon lắm anh em mà, hồi cho mình tặng 50% HP và KB với đăng ký đánh quái 20%. Trang này ngon lắm, để mình test đam cho anh em xem thử. Đúng xét rồi đó anh em ạ. Ba có mấy đam, 4 có mấy đam luôn kìa. Giờ tới mình review cái trang cao Fila nha anh em. Thì các cái trang này nó cũng được lắm anh em ạ. Cái trang này dành cho Goku, nó là tấn công gốc cộng 9, kỹ năng siêu gia cao Fila. Thì kỹ năng của nó là khi tiêu hao 27, KB sử dụng 100, thời gian di chuyển 2 phút, biến hình siêu gia duy trì 1 phút, các phương chém ván 25, tốc độ di chuyển 25, né tránh 100 rưỡi. Ngon lắm anh em mà. Từ từ đến né tránh lên 2k3. Cái này cách gì đó, mèo hư hỏng mà, ba mấy con mèo, mùi mèo mình cũng đánh anh em à. Rồi đi mùi thằng mèo. Rồng lên đẹp chưa anh em. Đầu để mình test đam cho. Thì hồi nãy là 2k3 đúng không, nó lên được 160 né tránh. Đẹp lắm anh em à. Nhìn nữa nè, đúng nửa tấn đến đầu BK với mày luôn, đúng em. Chơi đỏ mẹ chơi. Ok từ từ nha. Rồi chơi. Ok, mạnh lắm anh em à. Để mình sử dụng comment mình BK với người này. Mùi thằng mèo cũng đánh, mèo ngu ngốc. Mùi thằng mèo cũng đánh. Ok, mùi sẽ không chống ván luôn, nhìn coi. Để tao lên hô mày, mèo ngu ngốc. Sẽ không chống ván liên tục luôn anh em à. Thằng mèo nó không có tuổi nữa mà, năm ba nó mèo hư hỏng chúng tôi. Rồi cái chuỗi nó mà Tuấn đẹp trai hay sao. Mình đang review cái trang anh em mà. Ok bà nó đi, mùi mèo cũng chắc ba mấy con mèo mà. Thì bây giờ mình review cái trang cao Fila nha anh em. Cái trang này chiến mạng gốc 3, kỹ năng rồng năng lượng camin. Cái trang này cũng mạnh lắm anh em ạ. Thì kỹ năng của nó là khi tiêu hao 27 khi KB sử dụng 100, thời gian di chuyển 2 phút, năng lượng camin duy trì 30 giây, bộ hoa nhớ cánh buồn. Cái trang này khác cô đó anh em ạ. Từ để 5 mấy giây nữa, 5 mấy giây nữa để mình chơi bơi tay với mèo ngu. Rồi vô mùi thằng mèo ngu mình cũng đánh nữa chứ nó mùi. Ok chơi, lấy tao lại sợ mày, mùi thằng mèo ngu ngốc. Từ. Giờ lên đi. Ok, mèo ngu ngốc mạnh quá nè. Sao mùi mèo ngu ngốc. Lên cái trong cái bà rồi. Oh no. Nãy mình lấy ghê quá nên mà bây giờ lấy mình lại muốn sao không có chuyện đó đâu. Ok đánh đi, chạy anh em ơi. 10 thằng mèo cũng biết rồi. Đây rồi, chơi mày rồi. Lại sợ mèo quá. Mèo ngu á, mình chấp nó luôn nha anh em. Bật mình qua đây. Ok chơi.
Ok ok ok. Từ từ để mình có đầu mình quay lại mình đập đầu nó nha anh em, để nó đang may rùa. Đâu rồi. Chơi mình luôn là mèo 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 ngu mèo ngu mèo mèo ngu. Quay nó nổ đam tụi anh em. Mèo mèo ngu ngốc, mèo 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 ngu ngốc, mèo ngu ngốc. Mình nói rồi 10 thằng mèo mình cũng đánh. Để bây giờ mình review kỹ năng của Camin cho anh em xem nha. Đấy, đẹp lắm anh em ạ. Nhìn cá tính ghê chưa, chứ không phải chạy. Cái này ngu ngốc này không chấp nó anh em ạ. Mình qua cô khác 10 thằng mèo nữa nó. Đẹp ghê chưa anh em. Không, nhưng mà cái trang này thì mình lên cũng được anh em ạ, tại vì cái trang này nó bỏ qua né tránh của Goku né, nhưng mà thì mình nên lên cái trang này cũng được. Chứ con mèo thấy không, bật cái trang này lên mình đánh nó ra bả luôn. 10 thằng mèo ngu ngốc mình cũng đánh được mà, cái chỉ một hàng. Từ từ để ba mấy con nữa mình review cho anh em xem nha. Là ba mấy con mèo. Uầy, con này 15 cá quê luôn rồi. Mấy chừng nào ạc mình nó mới giết được vậy đây. Ui, để mình review đồ thử xem. Ui, pin 29% hết rồi. Pin 30, ui. Ngon quá nhưng mà HP góc 26, HP góc 23. Ui, ngon lắm anh em ạ. Đây rồi, gần tới rồi, gần rồi. Đây rồi. Ui. Đây, bỏ qua né tránh cộng 20% nha anh em. Gồng lên kìa. Nó gồng lên sao ấy. Nó được đẹp cho lắm. Bộ để mình test đam cho mình xem. Nếu cái này nó có tính thêm một nhân nữa. Đam hơi ngon nhưng mà em đang thử B3 lên mình đam chứ. Hai trăm mấy. Thôi clip của mình tới đây là hết rồi. Anh em thấy hay thì cho mình một like, một subscribe nha anh em. Bye bye anh em, hẹn anh em vào clip lần sau. Bye bye.